so was somewhat familiar before I came here in 2005. So I'm a student of Vietnam and Vietnamese education. Is that a good sound check? Sound okay? I think it's Okay, good. Good. Where's Professor Sun influenced me? I don't think either way. Another day, okay. Okay, all right. I think he and I agree, so probably no difference of opinion. Yes, I will. I will. We're having, okay, all right, good. Thưa ông, Việt Nam hiện nay đang đẩy mạnh công cuộc đổi mới giáo dục và trong đó thì lấy cái việc mà đổi mới thi cử tuyển sinh là trọng tâm. Ông đánh giá như thế nào những cái này ông cho rằng có phải có thể giải quyết triệt để cái vấn đề giáo dục Việt Nam? So Vietnam has been strongly pushing forward a comprehensive renovation in education, in which renovation in university admission, testing and assessment is one of the focal points. So, what do you think about that? Do you think it's the right approach, and do you think that this approach will bring about good results? Okay. I think that how you evaluate students' achievement and measure their performance is all important. In fact, the most important task that any educational system has to perform. Theo ý kiến của tôi thì là cái chuyện mà chúng ta đánh giá học sinh, đo lường đánh giá kiểm tra học sinh như thế nào thì là một trong những cái chuyện quan trọng nhất mà các hệ thống giáo dục cần phải làm. So I've been impressed by what steps have been taken thus far with regards to higher education admission reform. The fact that researchers, colleagues here at VNU, in Moet and elsewhere, are looking for alternatives. In the tradition of comparative education, they're looking at different systems around the world to try to discover what can be adapted to the local context, what will work in Vietnam, what will meet the needs of the education system and of Vietnamese society. So I'm very optimistic about what I've seen thus far and think that that they're moving in the right direction. Theo những cái gì mà tôi quan sát thì tôi rất là ấn tượng với những cái gì mà Việt Nam, giáo dục Việt Nam đang làm để thay đổi cái kiểm tra đánh giá và đổi mới tuyển sinh ở Việt Nam hiện nay. Những cái gì mà những cái nhà nghiên cứu, nhà quản lý giáo dục ở VNU hay ở Moet đang làm thì rất là có ý nghĩa đối với cái việc mà thay đổi cái hệ thống kiểm tra đánh giá và tuyển sinh của chúng ta hiện nay. Chúng tôi đã nhìn thấy là những cái nhà nghiên cứu, nhà quản lý giáo dục, những cái nhà học giả ở Việt Nam đã nhìn vào kinh nghiệm quốc tế ở những cái nước. I also, if I could add to that, I also think that the incremental approach that's been adopted is the best way to go. The fact that that they're taking this step by step, collecting all this information, also getting feedback from all the stakeholders in the educational system. Và tôi cũng thấy rằng cái cách mà các bạn đang làm là đi
thành công và hiệu quả. And finally, the recognition that other countries and their educational systems are both positive and negative role models. There are things that can be learned and used in Vietnam, and there are things that can be avoided, what are called cautionary tales, because this is all new. So it's a great, it's a great opportunity for Vietnam. Và tôi cũng nhận thấy rằng là các bạn đã nhận ra cái bài học là tất cả các hệ thống trên thế giới, hệ thống giáo dục đại học trên thế giới thì đều có điểm tích cực và điểm tiêu cực, và cái việc mà Việt Nam chúng ta nên làm, có các bạn nên làm đấy là nhìn vào những cái bài học, nhìn vào những cái tích cực của những hệ thống khác để mà có thể học hỏi để mang về áp dụng ở Việt Nam một cách phù hợp, đồng thời là tránh những cái bài học sai lầm hoặc là những cái điểm tiêu cực của các hệ thống giáo dục đại học khác để chúng ta không bị mắc phải cái lỗi đó nữa, chúng ta tránh được những cái câu chuyện mà phải trả giá. Tôi muốn hỏi thêm là nhiều chuyên gia Việt Nam thì cho rằng là cái việc đổi mới bắt đầu từ thi cử thì nó chỉ giải quyết cái phần ngọn vấn đề, về phần gốc nó phải nằm ở cái nội dung của chương trình dạy học. Thế thì ông thì nghĩ sao về điều đó? So, according to some viewpoints, the core problem or the core issues of education is with the syllabus and curriculum. It's not about testing or assessment. So what do you think about that? That's a good question and a good point. I think you have to start somewhere. So it's probably easier to begin reforming the higher education admission system and then to tackle that issue later. Theo tôi thì đây là một câu hỏi rất là hay và nó nói về một điểm rất là quan trọng. Thế nhưng mà theo ý kiến của tôi thì chúng ta cần phải bắt đầu từ một cái điểm nào đấy. Thì các bạn có thể bắt đầu bằng cách là đổi mới cái hình thức kiểm tra đánh giá trong tuyển sinh trước. Sau đấy thì các bạn sẽ làm những việc khác sau. Ví dụ như đổi mới về chương trình hay là về sách giáo khoa vân vân. So the proposed unified exam is a way not only to measure students' achievement, but also to measure the performance of high schools throughout the country, and then to make adjustments where necessary. But I think the curriculum is a separate issue. The exam is also an opportunity to conduct research and look at the results. Are they predictors of success at a university or college, etc.? Và tôi thấy rằng là các cái kỳ thi mà các phương án thi mà các bạn đang đề xuất thì cũng đã có những cái điểm mới tích cực. Ví dụ như nó không chỉ nó đo lường cả cái thành tích của học sinh và nó đo lường cả cái kiến thức cái kiến thức học vấn mà học sinh học được trong quá trình học phổ thông. Thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái hướng đi tốt, và xuất phát từ đó thì các bạn có thể thay đổi dần cái bài thi của mình để nó phù hợp hơn với cái điều kiện mới. Thế còn cái thay đổi chương trình, đổi mới chương trình thì nó lại là một cái vấn đề khác mà nó phức tạp hơn. Nhưng mà bắt đầu bằng chuyện đổi mới kiểm tra đánh giá, đổi mới tuyển sinh thì cũng là một cái điểm tốt để các bạn có thể tiến hành những cái nghiên cứu để mà hiểu hơn về cái chất lượng, cái thành quả học tập của học sinh phổ thông, để có thể từ đấy làm căn cứ để đổi mới những cái khác. I also think the reform is an opportunity to focus more on teaching and learning, because now there's so much emphasis on testing and preparation for very important exams like the high school completion exam and the university entrance exam that follows every summer. Và tôi nghĩ rằng là cái công cuộc đổi mới này cũng là một cái cơ hội rất là tốt cho các bạn để các bạn tập trung nhiều hơn vào chuyện dạy và học. Bởi vì là hiện tại thì tôi có cảm giác là cái giáo dục của các bạn đang hơn tập trung quá nhiều vào chuyện thi cử và luyện thi, học thêm, chuẩn bị cho các kỳ thi, mà ví dụ như kỳ thi tốt nghiệp hay kỳ thi đại học diễn ra mỗi cái kỳ hè, thì là bây giờ bạn đang tập trung quá nhiều vào trường học. So I agree with those at MOED and elsewhere who propose abolishing the high school completion exam because it's unnecessary, it's superfluous. Và với cái đó thì tôi hoàn toàn đồng ý với những cái đồng nghiệp của tôi với những người ở Bộ Giáo dục và những người khác nữa, là hoàn toàn là bỏ cái kỳ thi tốt nghiệp phổ thông, bởi vì nó hoàn toàn là không có ý nghĩa gì về đo lường giáo dục cả. Nó là tốn nguồn lực.
I'm, yeah, I'm anticipating some later questions as well, but it's okay. So in Vietnam, the high school leaving exam and the university entrance exam are the most important for every student. The Ministry of Education and Training in Vietnam intends to combine these two exams into a unified one. And they intend to use the results of this exam for most purposes to certify the graduation of high school for the students and for admission to universities and colleges. So in the United States, do you have similar exams? And do you think that the combination of the two exams will bring about good results? Ý tôi là liệu chúng ta có nên duy trì kỳ thi với hai mục đích hay là chỉ cần xét công nhận tốt nghiệp và kỳ thi đó thì là để thi đại học thôi. So whether I'd like to know your opinion on whether we should have one exam for two purposes, or one exam just for university admission and for school leaving, for the certificate of higher education, high school. So can be that can be based on the results of the students' achievements. I think, yeah, I think it makes perfect sense to have one exam and to eliminate the high school exit examination, exactly. Because as you know, you would have different cutoff scores for different purposes. And already the pass rate for the high school completion exam is quite high. So I think it's the logical next step. Kill two birds with one stone, to use an idiom. Tôi nghĩ là cái ý tưởng mà chỉ có một kỳ thi là một cái điều tuyệt vời. Cái đấy nó là một ý tưởng rất là tốt và là một cái hướng đi đúng. Và tôi nghĩ rằng là cũng có thể là có khả năng là có một kỳ thi nhưng mà được dùng vào hai mục đích khác nhau. Bởi vì là chúng ta có những cái điểm chuẩn riêng cho từng mục đích một. Và bởi vì là cái tỷ lệ tốt nghiệp phổ thông hiện nay của chúng ta là đang rất là cao và các bạn đang rất là cao, cho nên là chúng ta có thể có một cái điểm chuẩn thấp để chúng ta đánh giá là để chúng ta đánh xét tốt nghiệp, và có một cái điểm chuẩn cao hơn để chúng ta có thể tuyển sinh đại học. Tức là chúng ta có thể dùng một viên đá để chim. So there are a number of positive benefits. It will reduce the stress level of students who have to take that exam in addition to the final exams, and then later for many the entrance exam. It will also reduce cost. There'll be less test administration, no grading involved. So I think it's really a win-win situation. Và tôi thấy là có nhiều cái điểm lợi từ cái giải pháp mà có một kỳ thi duy nhất. Thì thứ nhất là chúng ta giúp giảm cái áp lực thi cử cho học sinh, cho toàn bộ hệ thống giáo dục. Và thứ hai là về mặt chi phí là chúng ta sẽ tiết kiệm được rất nhiều. Chúng ta không cần phải chấm thi 2 lần. Chúng ta, theo tôi thì đây là một cái giải pháp mà tất cả các bên đều thắng lợi, đều có lợi ích. Vậy thì ông CEO cho biết cái kinh nghiệm của nước Mỹ khi mà họ đánh giá cái trình độ học sinh trong học hết cấp 12 như thế nào và họ làm tuyển sinh đại học ra sao? Nó có cái điểm gì mà Việt Nam có thể học hỏi trong cái bối cảnh mà Việt Nam đang đổi mới như thế nào? So could you share with us the American experience from the United States, how you assess students' learning outcomes after finishing high school, and how you conduct university admission? So do you think that there are lessons for Vietnamese to learn and to apply or adapt? The U.S. is a very different system because of its political system. It's a federation of 50 states, each with its own state government, each with its own state curriculum. Having said that, there is something called a national standards movement that began in the 1980s. So there are now national standards in every subject that states follow. And there are now exit examinations in
I think, at least half of the states. So it required exit examinations, in addition to all the other requirements that students have to meet, courses they have to take, and a certain passing grade point average. The SAT and the ACT are the de facto entrance examinations, but many colleges and universities do not require them. They're optional, including some that are highly selective. Thì cái kinh nghiệm của Mỹ thì nó rất là, nước Mỹ là cái nước rất là đa dạng và nó có thể là rất là khác so với cái điều kiện của Việt Nam, bởi vì hệ thống chính trị nước Mỹ thì có 50 bang và các bang thì khác nhau, thì có thể là có cái chương trình khác nhau, rồi cách quản lý giáo dục các thứ của họ khác nhau. Thì những năm 1980 thế kỷ trước thì nó có cái phong trào là có cái chuẩn giáo dục quốc gia, và hiện nay thì đã có cái chuẩn học sinh tốt nghiệp cấp 3 cho toàn bộ nước Mỹ, tất cả các cái bang thì đều phải theo chuẩn đó. Trong số 50 bang của nước Mỹ thì có khoảng một nửa các số bang thì có cái kỳ thi tốt nghiệp phổ thông, và họ có cái điểm chuẩn chung để xét duyệt sinh viên hoàn thành chương trình phổ thông. Thì như vậy là cũng là một kinh nghiệm, và họ có hai cái kỳ thi khác biệt hẳn với kỳ thi đó, là kỳ thi SAT và kỳ thi ACT. Thì nó giống như các kỳ thi tuyển sinh vào đại học của các bạn hiện nay. Tuy nhiên là rất là nhiều trường đại học không yêu cầu thí sinh phải thi hai kỳ thi đấy thì mới có thể nhập học được vào các trường đại học của Mỹ. Trong đó cũng còn rất nhiều những cái trường đại học mà rất là tốt, rất là có tính lựa chọn rất là cao, cũng không yêu cầu thí sinh phải thi hay là phải nộp hai cái điểm đó. Tất nhiên là thí sinh có thể nộp thì vẫn được, nhưng họ không yêu cầu. So I would say that the U.S. has been moving in the other direction, requiring more testing. And there's some controversy about that. There's a lot of discussion about that, whether there's too much of an emphasis on testing, on preparing for tests, and less emphasis on, or not enough emphasis on teaching and learning. So that's a bit controversial. Và như vậy tôi có thể nói rằng là nước Mỹ họ đang đi theo cái hướng ngược hơn so với các bạn, tức là họ đang muốn có thêm nhiều những cái kỳ thi chuẩn hóa đánh giá. Thế còn bây giờ thì nước Mỹ họ đang muốn là có nhiều cái chuyện kiểm tra đánh giá hơn, và nhưng mà tất nhiên là cái vấn đề đấy nó còn đang rất là tranh cãi, bởi vì là họ cũng sợ là nếu mà tập trung quá nhiều vào chuyện kiểm tra đánh giá thì có thể cái chuyện là cái sự tập trung và cái sự đầu tư cho giảng dạy và học tập nó sẽ có thể giảm đi. But it makes sense in the context of the U.S. because it's such a large country with the 50 different states. So there's been there have been calls for accountability. So we're investing in education. We want to see the results, and also there is a need for comparability in terms of what a student in California studies versus what a student in New York is studying. Nhưng mà cái xu hướng đấy ở nước Mỹ chúng ta cần phải nhìn nhận nó trong cái hoàn cảnh, cái đặc thù của nước Mỹ thì là một cái nước rất là lớn và gồm có 50 các cái bang khác nhau, và cái lý do mà chúng tôi muốn có thêm nhiều kỳ thi chuẩn hóa để đánh giá học sinh hơn đấy là bởi vì là chúng tôi đang đầu tư vào giáo dục rất là nhiều tiền của, và chúng ta cần phải có cái trách nhiệm giải trình để biết được rằng là các cơ sở giáo dục có đang làm tốt cái nhiệm vụ của mình hay không, hoặc là chúng tôi cũng muốn biết rằng là những cái gì mà học sinh học cùng lứa tuổi học được ở các bang khác nhau, như là California và ở New York thì nó có giống nhau hay là khác nhau như thế nào, để chúng tôi muốn biết được cái chất lượng giáo dục chung của nước Mỹ. Vậy thì chúng ta thấy rằng là cái nền giáo dục của nước Mỹ ấy, thì nó được rất là nhiều nước ngưỡng mộ, bởi vì là cái đào tạo rất là nhiều những người tài giỏi. Thì khi mà nhìn, tất nhiên là so sánh là rất khập khiễng, nhưng mà khi mà nhìn vào cái giáo dục ở Việt Nam, đặc biệt là giáo dục đại học, ông thấy rằng đâu là cái vấn đề chính đang làm cho cái chất lượng giáo dục đại học của chúng ta đang bị kém so với cả khu vực và thế giới, và thậm chí là cũng không được công nhận ở So American system of education is admired by many people all around the world because you can produce a lot of distinguished people.
So, looking at Vietnamese education system, what do you think are the major problems? What are the causes, major causes that make the quality of Vietnamese education is not as high as other countries in the regions, and even the results of some schools or universities in Vietnam are not accepted by universities in some countries in the world? Well, first a point about U.S. education. I think what's most admired is the higher education system, the colleges and universities, much more than K through 12, primary and secondary education. In fact, there's been a lot of criticism of K through 12 education, and different international surveys indicate that that American children don't compare well to their peers in other countries in achievement. Và đây tôi muốn nói thì nền giáo dục của Mỹ được ngưỡng mộ trên toàn thế giới là chủ yếu là ở cái lĩnh vực giáo dục đại học thôi, các trường đại học và các trường đại học 4 năm trở lên thôi. Thế còn cái hệ thống giáo dục phổ thông của Mỹ, tức là từ cấp 1, cấp 2, cấp 3, từ lớp 1 đến lớp 12 ấy, thì là nó bị phê phán rất là nhiều vì nhiều lý do khác nhau. Trong đó lý do chính đấy là người ta thấy rằng là trong những kỳ thi quốc tế ấy, thì là học sinh của Mỹ không được so sánh tốt, tức là không được tốt như, tức là làm không được tốt như là nhiều nước phát triển khác, thì là cái hệ thống giáo dục phổ thông của Mỹ cũng đang bị phê phán, bị chính sách rất là nhiều. So you want to know about the higher education system? Okay, so the focus of the talk is about higher education system. Right. Okay. In terms of higher education, well, looking at the U.S. as a positive role model, the whole higher education admission system is very objective, it's very well organized. The use of the ACT and SAT, they have their problems, and the SAT, for example, is undergoing a reform. There'll be a new version rolled out in a couple of years. But still, I think the system works quite well. And in addition to standardized exams, there are other ways that schools can determine the qualifications of a student. The most selective ones require SAT 2 subject tests, interviews with an alumnus or alumna, or with somebody from the admissions office. Also, of course, a high school GPA, which is, in fact, the greatest predictor of success at university. Ở đây thì nói về cái giáo dục đại học ấy, thì giáo dục đại học của nước Mỹ thì là có một cái mô hình nhiều nước muốn học tập, thì ví dụ như là về cái mục đích của cái giáo dục đại học thì nó rất là khách quan, và cái hệ thống của giáo dục đại học của nước Mỹ nó rất được tổ chức tốt và được họ ứng dụng nhiều những cái thành quả của máy tính và công nghệ thông tin để quản lý các trường đại học của Mỹ. Thì nói riêng về cái chuyện là tuyển sinh của Mỹ thì họ cũng có những cái điều mà rất là đáng học tập cho các cái hệ thống khác. Ví dụ như là ngoài các cái kết quả thi đánh giá chuẩn hóa như là SAT hay ACT, thì họ cũng có đánh giá những cái phẩm chất, những cái thành tích, những cái thành quả khác của học sinh. Ví dụ như là một số trường rất là nổi tiếng, rất là tốt, thì họ yêu cầu thí sinh phải được điểm SAT môn học ít nhất là có hai điểm đó. Ngoài ra họ còn có thể có cái phỏng vấn trực tiếp bởi cựu sinh viên của trường đó, hoặc là bởi cán bộ tuyển sinh của trường. Ngoài ra họ còn căn cứ vào cái kết quả học tập trung bình của phổ thông, vốn là một cái thước đo rất là dự đoán rất là chính xác cái khả năng thành công của trường đại học. Thì nói riêng về cái tuyển sinh đại học của Hoa Kỳ nó là như vậy. Two other issues: the amount of money that's invested in high school guidance counselors, and part of their role is to advise students, to give them information, give them advice about higher education. Also, the admissions offices of colleges and universities, the quality of their staff, the quality of the service they provide to students and to parents.
That's very important, and that's, I think, a key difference. Và một cái điểm khác biệt nữa giữa cái hệ thống tuyển sinh đại học ở Hoa Kỳ với các nước khác thì đấy là cái hệ thống mà tư vấn học đường ở các trường phổ thông, ở các trường cấp 3 của Mỹ rất là tốt, họ dành rất là nhiều tiền cho cái chuyện đó. Thì cái tư vấn học đường, cái cán bộ tư vấn học đường ở trong các trường phổ thông, ngoài chuyện tư vấn học sinh về mặt tâm lý thì còn khuyên họ rất là nhiều về mặt định hướng nghề nghiệp để chuẩn bị cho cái chuyện xin học vào các trường đại học hoặc thi các cái chuẩn hóa. Thì đấy là một cái điều đấy nó rất là giúp ích cho học sinh phổ thông, họ chuẩn bị tốt hơn để vào đại học và lựa chọn tốt hơn cái trường đại học mà họ sẽ xin vào. Ngoài ra thì là các cái cán bộ tuyển sinh của các trường đại học họ cũng làm rất là tốt công việc của mình trong chuyện cung cấp các cái thông tin đầy đủ và chính xác, kịp thời cho bố mẹ, cho phụ huynh, cho gia đình và cho cả các học sinh mà chuẩn bị vào các trường đó. Thì với hai cái nghĩa đó thì cái quy trình tuyển sinh ở Mỹ họ cũng đã làm rất là trơn tru và rất là hiệu quả. If you look at teaching at universities, the quality of the faculty, also how well paid most faculty are, depending upon the institution. But in general, they're very well paid. Can you speak a little longer? I see. Longer so that they will cut. Okay. But you want me to talk about differences or focus on the U.S.? For each turn, you can speak longer. Right. So he can do the translation well. Okay. If you talk long. Okay, all right. Well, that's the only point I have to make about faculty, because you're asking about differences between the two systems. So they're able to focus on teaching. If it's a research university, it's research, teaching, and service, that triad. They don't have to teach at other institutions to make ends meet. They don't have to moonlight. So they teach, the responsibilities are for an academic year. So that and compensation, salary, and benefits. Và cái điểm thứ hai mà tôi muốn nói về cái hệ thống giáo dục đại học của Mỹ đây là